Thông tin hẹn hò bất ngờ của Triệu Lệ Dĩnh vào đêm khuya gây sốt trên mạng. Tôi đã lướt mạng xã hội của cô ấy suốt 3 ngày và phát hiện ra một sự thật còn gây sốc hơn. Bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đã có hơn 4 triệu đơn đặt trước và doanh thu quảng cáo của cô ấy đã tăng gấp đôi, vậy mà tin đồn về chuyện tình cảm vẫn không ngừng nhắm vào cô ấy. Cô ấy bình tĩnh đáp lại, cứ để họ nói gì tùy thích. Tôi có tác phẩm mới mỗi quý, không có chỉ tiêu KPI nào phải đạt được trong cuộc sống, sống cuộc sống của chính mình mới là điều quan trọng nhất. Thông báo hẹn hò đột ngột của Triệu Lệ Dĩnh gây sốt trên mạng. Tin đồn được lan truyền rất chi tiết, thậm chí còn chỉ rõ ngày thông báo chính xác, cho rằng cô ấy chỉ đăng một câu vào tối ngày 22 tháng 3 năm 2026. Điều này ngay lập tức gây xôn xao trên mạng, nhưng tôi đã tìm kiếm tất cả các bài đăng công khai của cô ấy trong 3 tháng qua và tôi không thể tìm thấy bất kỳ dấu chấm câu nào liên quan đến chuyện tình cảm, chứ đừng nói đến một thông báo vào năm 2026. Các bài đăng gần đây trên mạng xã hội của cô ấy đều liên quan đến công việc, quảng cáo cho bộ phim truyền hình mới, ảnh từ một sự kiện thương hiệu tuần trước và một bức ảnh cô ấy đang ăn trưa trên phim trường, kèm chú thích trứng kho hôm nay ngon thật. Vậy toàn bộ tin đồn này là giả ngay từ đầu. Tôi đã kiểm tra các tài khoản đăng tải bài báo và chúng đều là các tài khoản mới đăng ký hoặc các tài khoản thường xuyên lan truyền tin đồn vô căn cứ. Khi tôi yêu cầu họ cung cấp bằng chứng cụ thể, họ hoặc phớt lờ tôi hoặc nói thông tin nội bộ không thể tiết lộ, và một số thậm chí còn nói rằng Triệu Lệ Dĩnh đã xóa thông báo chính thức để tránh ảnh hưởng đến sự nghiệp. Đây không phải là lần đầu tiên có người nhắm vào đời sống tình cảm của cô ấy bằng những tin đồn bịa đặt. Vài tháng trước, có người đồn rằng cô và Phùng Thiệu Phong đã tái hôn, với những chi tiết cho biết họ cùng nhau đến cục dân chính để làm thủ tục đăng ký kết hôn và bị chụp ảnh đưa con đi chơi. Hóa ra, những bức ảnh được gọi là ảnh tái hôn chỉ là những bức ảnh cũ của hai người đưa con đi học năm ngoái, được ai đó tìm ra và viết lại thành câu chuyện. Lúc đó, Triệu Lệ Dĩnh không lên tiếng, thay vào đó, cô ấy ngay lập tức thông báo về dự án phim mới của mình và bắt tay vào quay phim, rất ít hình ảnh hoặc video bị rò rỉ. Bạn nghĩ đó là tất cả sao? Còn nữa, lần gần đây nhất cô ấy livestream, một bàn tay đàn ông xuất hiện trong khung hình và phần bình luận trở nên náo loạn, tràn ngập những câu hỏi như có phải cô ấy là bạn trai mới không? Và cô ấy đang giấu giếm ai đó à? Sau đó, công ty quản lý của cô ấy đã tung ra đoạn phim hậu trường, bàn tay đó thuộc về trợ lý của cô ấy. Hôm đó, người trợ lý chỉ đưa cho cô ấy một cốc nước ấm và tình cờ lọt vào khung hình. Một chuyện nhỏ nhặt như vậy mà lại bị lôi kéo vào chuyện tình cảm của cô ấy. Tôi thấy mệt mỏi thay cho cô ấy. Hãy nghĩ mà xem, đây rõ ràng là một tiêu chuẩn kép. Nếu đó là một người nổi tiếng nam có tầm cỡ tương tự, trên 30 tuổi, giành được nhiều giải thưởng, với hàng loạt tác phẩm ăn khách, mọi người sẽ chỉ khen ngợi anh ta là người thành đạt và đáng tin cậy. Tại sao lại khác với Triệu Lệ Dĩnh? Chỉ vì cô ấy đã ly hôn và có con, điều đó có nghĩa là cô ấy phải tìm một người bạn đời mới để được coi là viên mãn. Việc không hẹn hò hay kết hôn có nghĩa là bạn không thành công sao? Hãy để tôi cho bạn thấy những thành tích gần đây của cô ấy. Bộ phim truyền hình mới của cô ấy đã nhận được hơn 4 triệu đơn đặt trước chỉ trong một tuần. Sản phẩm chăm sóc da trong nước mà cô ấy làm đại diện gần đây đã bán được hơn 80 triệu trong ngày ra mắt, gần gấp đôi so với quý trước. Chính cô ấy đã nói trong một cuộc phỏng vấn rằng bây giờ cô ấy chọn kịch bản chỉ dựa trên việc cô ấy có thích hay không, mà không lo lắng về việc làm hài lòng khán giả hay liệu người khác có nghĩ rằng sự chuyển đổi nghề nghiệp của cô ấy là thành công hay thất bại. Cô ấy sống một cuộc sống rất thoải mái, kiếm được nhiều tiền, nhận được những vai diễn mình muốn và dành thời gian cho con cái thú vị hơn nhiều so với những người luôn lo lắng về việc mình có bạn trai hay không. Tuy nhiên, lối sống thoải mái này vẫn bị nhiều người coi là chưa hoàn thiện. Thực tế, không chỉ riêng Triệu Lệ Dĩnh, mọi người đều có những tiêu chí đánh giá mối quan hệ kỳ lạ dành cho tất cả những phụ nữ theo đuổi sự nghiệp. Một cư dân mạng bình luận những yêu cầu mà mọi người đặt ra cho những phụ nữ độc lập bây giờ thực sự rất kỳ lạ. Nếu bạn chỉ tập trung vào sự nghiệp và không hẹn hò, người ta sẽ nói bạn quá mạnh mẽ, sẽ không ai dám cưới bạn, và chắc chắn bạn sẽ cô đơn khi về già. Nếu bạn bắt đầu hẹn hò và kết hôn, người ta sẽ nói rằng rốt cuộc bạn cũng chẳng tuyệt vời gì, rằng bạn vẫn phải ổn định cuộc sống và lập gia đình, và rằng hình tượng độc lập của bạn hoàn toàn là giả tạo. Vậy nên, không có gì bạn làm là đúng cả, và bạn phải sống theo kỳ vọng của người khác sao? Tôi đã theo dõi tin tức suốt 3 ngày, và ngoài những thông cáo báo chí vô căn cứ, điều đáng phẫn nộ nhất là những kẻ tung tin đồn hoàn toàn phớt lờ công việc và thành tựu của Triệu Lệ Diêm. Mắt họ chỉ chăm chăm vào đời sống tình cảm của cô ấy. Là một diễn viên, việc cô ấy đóng bao nhiêu phim hay và giành được bao nhiêu giải thưởng đều ít đáng để bàn luận hơn việc cô ấy có người yêu mới hay không. Lần trước khi tham dự một sự kiện, một phóng viên đã hỏi cô ấy nghĩ gì về những tin đồn khác nhau về đời sống tình cảm của mình trên mạng. Cô ấy mỉm cười và nói, không sao, cứ để họ nói gì tùy thích. Dù sao thì mỗi quý tôi đều có phim mới, họ sẽ bàn tán đủ rồi mà xem phim của tôi thôi. Thấy chưa, cô ấy rất tỉnh táo, thay vì lãng phí thời gian bịa đặt những tin đồn giả về việc cô ấy chính thức công bố một mối quan hệ.
tốt hơn hết là nên chờ xem phim mới của cô ấy phát sóng vào tháng tới. Phim đó chất lượng cao và thú vị hơn nhiều so với những tin đồn vô căn cứ. Không chỉ người nổi tiếng, những cô gái bình thường cũng vậy, không có KPI bắt buộc nào trong cuộc sống cả. Bạn không cần người khác quyết định khi nào bạn nên hẹn hò hay khi nào bạn nên kết hôn. Hạnh phúc là điều quan trọng nhất. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã làm một việc khá bất thường, cô đăng tải hình ảnh con mình lên mạng. Ngày 29 tháng 3, cô đăng tải những bức tranh do con trai Xiang Xiang tự tay vẽ lên mạng xã hội và ngay lập tức chúng lan truyền chóng mặt. Một cậu bé 7 tuổi đã vẽ gì? Những cột đèn đường, nhà cửa và đường phố được sắp xếp theo hình dạng so le, đầy chi tiết và trí tưởng tượng sống động như thật. Cư dân mạng đồng loạt khen ngợi, trông không giống một đứa trẻ 7 tuổi, cậu bé đúng là một họa sĩ nhí. Khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh trông như đến từ ngoài vũ trụ vậy. Điều đáng chú ý là Triệu Lệ Dĩnh thường là người rất kín đáo. Ngay cả 5 năm sau khi ly hôn, cô ấy chưa từng nhắc đến con trai mình trước công chúng. Lần này, cô ấy chủ động chia sẻ hình ảnh của con trai, cho thấy cô ấy thực sự tự hào về con. Quay ngược lại năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong gặp nhau trên phim trường, câu chuyện Minh Lan và tuyên bố kết hôn, gây xôn xao trên mạng. Đến năm 2021, cả hai bình tĩnh tuyên bố ly hôn, không có bất kỳ tranh chấp hay kịch tính nào trước công chúng, thậm chí tuyên bố của họ dường như đã được sắp đặt từ trước. Vào thời điểm đó, nhiều người tỏ ra bi quan, đứa trẻ mới chỉ 2 tuổi, lớn lên trong gia đình chỉ có mẹ, liệu nó có khỏe mạnh về mặt tinh thần không? 5 năm sau, Xiang Xiang đã đáp trả mọi người bằng một bức tranh. Phùng Thiệu Phong xứng đáng được khen ngợi rất nhiều về điều này. Sau khi ly hôn, anh ấy đã từ chối rất nhiều công việc và dành toàn bộ thời gian rảnh rỗi cho con trai. Cuối năm ngoái, anh ấy được chụp ảnh đưa con trai, Xiang Xiang, đến một bãi đậu xe ngầm. Hai cha con trò chuyện và cười đùa, trông rất thân thiết. Nhiều năm trước, trong chương trình Cuộc sống phiêu lưu, anh ấy đã hào hứng nói rằng biệt danh của con trai mình là Xiang Xiang, thậm chí còn yêu cầu ekip sản xuất tạo ra nhân vật Xiang trong một vòng tròn bí ẩn. Niềm tự hào của anh ấy với tư cách là một người cha là không thể giấu nổi. Anh ấy từng kể một câu chuyện, anh ấy dễ khóc khi không vui và Triệu Lệ Dĩnh không an ủi anh ấy mà chỉ để anh ấy nhìn lũ trẻ. Chỉ cần nhìn thấy chúng thôi là mọi phiền muộn của tôi đều tan biến. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Sự nghiệp của cô ấy thăng tiến như vũ bão, từ Hạnh phúc vạn gia đến Gió hè nửa mùa, rồi đến bộ phim Ăn khách năm nay, Thị trấn nhỏ đại sự. Cô ấy đã lột xác từ một ngôi sao phim cổ trang thành nữ chính trong những bộ phim truyền hình. Nghiêm túc, nhưng dù bận rộn đến đâu, cô ấy cũng lập tức cởi bỏ lớp vỏ bọc khi ở bên con trai mình. Vào tháng 9 năm 2025, cô ấy bị chụp ảnh khi đang băng qua đường cùng con trai, và điều bất thường là cô ấy đã đăng một bài viết dài cầu xin giới truyền thông không chụp ảnh trẻ vị thành niên. 2 tháng sau, cô ấy lại bị chụp ảnh khi đưa con đi xem một vở kịch dành cho trẻ em, và hãng phim của cô ấy đã đưa ra một tuyên bố để bảo vệ quyền lợi của cô ấy. Cô ấy thường tránh phản hồi về những tranh cãi, nhưng cô ấy đã nhiều lần ngoại lệ vì con trai mình. Số liệu cho thấy tỷ lệ mắc các vấn đề sức khỏe tâm thần ở trẻ em thuộc gia đình đơn thân ở Trung Quốc cao hơn 30% so với trẻ em thuộc gia đình bình thường. Nhưng xét thấy cô bé vui vẻ, hoạt bát và sáng tạo, dường như cô bé không hề bị ảnh hưởng. 5 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã dành 6 năm, tính từ khi con chào đời, tỉ mỉ nuôi, dạy con, và điều đó đã được đền đáp. Hãy nghĩ đến bức tranh đó, đó chính là bản báo cáo tốt nhất. Nhiều người vẫn cho rằng ly hôn là một cú sốc lớn đối với trẻ em. Nhưng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng ly thân không có nghĩa là tình yêu biến mất. Chỉ cần bạn yêu thương và bảo vệ con cái, chúng vẫn có thể lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc. Mới 7 tuổi, Xiang Xiang đã rất hiểu chuyện, tài năng và vô cùng thông minh. Triệu Lệ Dĩnh đã thực sự tạo dựng được tên tuổi cho mình nhờ điều đó.